Và để bắt đầu làm, các bạn sẽ dùng 2/3 1/3 của cục xốp nguyên. Sau đó các bạn dùng 2/3 của 1/3 để chúng ta làm cái cốt bó hoa ha. Và cái này mình làm cốt bó hoa để sẵn nên là mình sẽ làm xốp khô, không dùng xốp nước cho các bạn. Và cốt này các bạn có thể cắm được từ 5 bông cho tới 15 bông. Các bạn dùng 1/3 cục, sau đó chúng ta cắt bỏ 1/3 của 1/3 cục này ha, và chúng ta lấy 2/3 để chúng ta làm cốt ha. Các bạn gọt 4 cạnh giùm mình. Và các bạn dùng tờ giấy kiến, chúng ta sẽ dùng tờ giấy kiến để bọc xốp lại, vừa là trang trí bó hoa, vừa là chúng ta bọc xốp giữ nước để cho hoa tươi lâu ha các bạn ha. Sau này nếu như các bạn cắm hoa khô thì chúng ta cứ để khô như thế này mà cắm, và nếu như các bạn cắm hoa tươi thì chúng ta sẽ cho nước vào để cho xốp hút nước, và chúng ta sẽ cắm hoa tươi ha. Làm cốt như này thì rất là tiện lợi nha các bạn nha. Chúng ta vừa sử dụng được hoa tươi và vừa sử dụng được cho hoa khô ha, rất là tiện lợi. Thì khoảng cách của tờ giấy kiến từ mặt trước của bó hoa là từ xốp lên mí trước là 8 phân, và từ xốp lên mí sau là 30 cm ha mọi người ha. Rồi các bạn sẽ túm hai bên vào, chúng ta sẽ bó vào để làm cái bọc để giữ nước cho xốp luôn. Và sau khi bọc kiến trong thì các bạn sẽ dùng 6 que xiên các bạn cắm vào để chúng ta định hình được cái bó hoa. Cho cái que xiên này nó đỡ giấy, chúng ta bó gói giấy vào cho nó dễ ha các bạn ha. Ở cái phần này là mình sử dụng que xiên loại dài, và cái khoảng cách của đầu que xiên hai bên hông á là nó tầm khoảng 25 cm nha các bạn, để chúng ta gói được cái bó hoa nó to nhất có thể. Và các bạn sẽ sử dụng 4 tờ giấy kiến gói hoa giùm mình ha. 4 tờ giấy chúng ta sẽ cắt làm 4 nha các bạn. Nhưng mà các bạn cũng chừa lại một miếng giùm mình, là các bạn cắt đôi ra xong rồi chừa lại 1/2 tờ giúp mình ha. Và các bạn cắt đôi giấy như này nè, chúng ta sẽ dùng kéo, chúng ta cắt bỏ cái phần gấp giữa của giấy luôn, vì cái phần này nó bị cong. Nếu như các bạn mà dùng dao các bạn rọc á thì nó sẽ có cái mép giấy cong, chúng ta lên bó nó không có được đẹp ha. Cho nên các bạn dùng kéo cắt bỏ cái phần mối mí giấy này giùm mình luôn, để cho cái tờ giấy gói hoa của mình nó được thẳng ha. Rồi, và đây là 2 tờ ha các bạn ha. Các bạn sẽ cắt làm 4, 2 tờ này giúp mình. Rồi cắt ra làm 4 luôn nha. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ tiến hành bó giấy vào cốt ha các bạn ha. Rồi mời các bạn theo dõi cái thao tác và cái cách làm của mình cho thật kỹ ha. Và với video
Mình làm như thế này rất đơn giản và cũng rất là hiệu quả cho một cái cúc hoa từ 5 bông cho tới 10 bông. Và nếu các bạn cũng có thể cắm tập khoảng 15-20 bông gì đó. Nếu như các bạn cắm theo kiểu tự nhiên, cắm theo kiểu bông cao bông thấp ha. Kiểu bó cốt cho sẵn cho bó hoa 5 đến 10 bông, cực kỳ đơn giản luôn nha các bạn. Các bạn xem xong video này, mình tin chắc chắn rằng bạn xem lần đầu tiên và bạn làm lần đầu tiên thì bạn cũng có thể làm được một bó hoa thật là xinh đẹp ha. Cực kỳ đơn giản luôn nha các bạn nha. Với cái bó hoa như này thì mình hướng dẫn các bạn không dùng kỹ thuật gì nhiều, chỉ đơn giản là chúng ta đưa giấy vào, bóp vào và cột thôi, rất là đơn giản ha, không dùng kỹ thuật gì ở đây hết các bạn ha. Cực kỳ đơn giản, cực kỳ hiệu quả. Mình tin chắc rằng bạn nào xem video này thì cũng sẽ làm được một cái bó hoa đẹp như cái bó hoa mình để ở đầu video. Giấy thì các bạn chỉ cần xếp hình chữ S gấp đôi, tờ thì gấp đôi, tờ thì xếp hình chữ S thôi, rất là đơn giản. Mình không có dùng kỹ thuật gì nhiều ở đây cả, cực kỳ đơn giản luôn. Và sau khi bó được 3 tờ ở trên rồi thì các bạn sẽ dùng 3 miếng vuông để chúng ta buộc cái đuôi trước ha. Cái đuôi này là chúng ta sẽ sử dụng 3 tờ loại vuông, loại cắt làm 4 ha. Và các bạn làm không chuyên thì các bạn không có cái bàn cắt keo như thế này thì các bạn cũng không cần phải mua ha. Các bạn chỉ cần mua một cùi băng keo trong nhỏ về, chúng ta sẽ quấn trực tiếp luôn là được, không cần phải sử dụng cái bàn cắt keo này ha. Nếu như bạn nào làm chuyên thường xuyên làm thì bạn mua, còn nếu mà bạn nào mà không có chuyên, kiểu như mà làm lâu lâu chúng ta mới làm thì chúng ta không cần phải hao phí một cái bàn cắt keo này làm gì ha. Các bạn chỉ cần mua một cuộn keo về và chúng ta cột trực tiếp luôn là được. Và sau khi xếp góc như thế này thì các bạn sẽ đan chéo 2 tờ này vào, cho giáp mí vào với nhau để cho cái bó hoa chúng ta nó đẹp ha. Vì cái bó hoa của mình nó nhỏ nên là các bạn làm cho nó đều thì chúng ta sẽ không nhìn cái bó hoa nó không có bị xéo, bị móp méo bên nào cả ha các bạn ha. Với cái cách này thì mình tin rằng bạn nào cũng làm được một cái bó hoa thật là đẹp để chúng ta tặng cho người thân bạn bè mỗi khi mà có dịp, chẳng hạn như là dịp 20 tháng 10, 8 tháng 3 vân vân. Và những bạn trẻ thì hoặc là những người có gia đình thì có thể tặng cho người yêu, tặng cho vợ vào ngày Valentine, ngày 4 tháng 2 vân vân ha. Và các em học sinh thì cũng có thể làm cái bó như thế này để chúng ta tặng cho thầy cô giáo vào những cái dịp lễ 20 tháng 11 hoặc là lễ tụ trường, lễ bế giảng vân vân ha. Rất là đơn giản và mình tin rằng ai cũng làm được cả. Và mỗi cái lớp giấy như thế này thì chúng ta sẽ tuột xuống cách lớp khoảng 6 phân các bạn ha. Lớp giấy sau thì thấp hơn lớp giấy trước khoảng 6 phân, 6 cm. Ok. Thì mỗi lớp giấy như vậy thì chúng ta sẽ cách tuột xuống là 6 cm các bạn ha.
Cực kỳ đơn giản các bạn ha. Nếu xem tới đây mà các bạn thấy video hay, hữu ích thì nhớ đăng ký kênh và hãy bật chuông thông báo, ủng hộ mình để mình có động lực mình sẽ ra nhiều video hơn nữa để giúp cho nhiều người chúng ta cùng nhau để tự tay làm những cái bó hoa thật là xinh đẹp để tặng cho người thân bạn bè mỗi khi có dịp các bạn ha. Và nếu như các bạn có những cái thắc mắc gì cần mình giải đáp, cần mình hỗ trợ thì các bạn cứ hãy để lại bình luận, mình sẽ trả lời các bạn ha. Những câu hỏi nào cần làm video thì mình sẽ làm video để mình hướng dẫn tận tình ha các bạn ha. Và tuy chúng ta làm một cái cục xốp nhỏ để làm cái cốt này thôi, nhưng mà chúng ta bó ra khi mà bó hoàn thiện thì cái kích thước của cái bó hoa này thì ngang nó cũng khoảng từ 35 cm các bạn ha. Cái chiều dài của bó hoa là cũng tầm khoảng 40-45 cm ha. Và sau khi cột nơ vào thì chúng ta sẽ có được một cái bó hoa hoàn chỉnh như này. Và bây giờ các bạn chỉ cần cắm hoa vào nữa là sẽ thành một bó hoa thật là xinh đẹp. Và với một cái cốt hoa như này, các bạn cũng có thể sử dụng hoa khô, cũng có thể là sử dụng hoa tươi ha. Một cái cốt như này thì các bạn có thể cắm hoa sáp nè, hoa hồng sáp nè, hoa vải nè, hoa baby sấy hoặc là hoa tươi tùy chúng ta ha. Và mình nhắc lại với cái bó hoa này, nếu như cắm hoa bằng mặt thì các bạn có thể cắm từ 5 tới 15 bông. Và nếu mà cắm kiểu hoa hiện đại thì các bạn có thể cắm từ 5 bông cho tới 20 bông ha, tùy ha. Và nếu thấy video hay hữu ích thì các bạn đừng quên bấm đăng ký kênh và bật chuông thông báo lên nha các bạn. Các bạn hãy nhớ đăng ký kênh, bật chuông thông báo để ủng hộ mình, để mình có động lực mình sẽ làm ra nhiều video hay và chất lượng hơn nữa.